thì đồ đã rửa. Vâng, đây là đánh đá rửa đây là tạo dáng. Đấy à, tạo dáng. Hoặc có thể những cái bước này, những bước chân này trèo lên chẳng hạn. Không, khi mà này nó có cái ma sát ở đây, khi mà đạn vào nó sẽ kích nổ ở ngoài bên phía ngoài này. Kích nổ. Vâng. Kích nổ là chạm vào là nổ luôn. Nổ ngoài có nghĩa là nó sẽ Đây khi mà va chạm nó có vết nhám này sẽ kích nổ luôn và nổ ngoài. không nổ vào trong. Vâng. Mà nó có ma sát đây nó nổ luôn ngoài. Nổ vào cái thì thằng kia nó kích nổ luôn, tức là nó hai dây nó đẩy nhau nó không vào. Cái này mới tên 54 đâu thôi à. Kia là số 2, cái này 54 thôi, đời để trước. Cái này là Việt Nam nó cải tiến, trên cải tiến. Cái này là cho vào đâu à? Xe này chạy 4 vòng. 4 vòng đó. Lời mẹ lái xe thao thừa đồ bán cơm ấy. Không, tại vì này ăn nhau cái thừa dầu ấy. Quên có cái gạch nào văng không đi. Làm xong bằng ấy là mày làm gì làm không làm bằng ô tô đâu. Sau đó là sẽ làm bằng ô tô mà. Không phải lái ô tô đâu. Em ơi, cho hỏi đây có cái gì nhỉ? Đài truyền hình rồi chạy đến mọi người đâu đi xung quanh nhưng mà vẫn chưa hết đâu, nhưng mà anh Thảo ra đây này có xe tăng với các bánh đây đã. Chị ra ngoài chỗ xe tăng với cả tên nửa thứ ngoài này cơ mà. Chưa, chị đã đi hết đâu, anh Thảo còn tôi chưa lắng đi ra đây nhưng mà lắng vẫn đi ra đã. Thế mọi người đang ở đâu? Bọn chị cũng đi hết rồi đấy rồi nhưng mà chưa đi hết được đâu. Cứ ở trong ấy đi, bây giờ chị đang ở ngoài này chốc thì vào. Chả thấy đâu cả. Trong lý vệ sinh đâu ra.